Hà đã quay trở lại với bộ phim của anh Tàu Khựa Trung Quốc nè các bạn. Phim hài giả tưởng bạn không cô đơn, một chàng trai vừa xấu, vừa nghèo, lại mồ côi. Đến năm 27 tuổi vẫn chưa biết tí mùi đời nào. Bỗng một ngày đẹp trời anh được ban cho năng lực, biến tất cả đồ vật anh muốn thành những cô nàng xinh đẹp gợi cảm, mà lại chiều theo mọi mong muốn của anh. Nghe đến đây là thấy tuyệt vời ông mặt trời rồi. Nào chúng ta cùng vào phim thôi. Ji-wei chàng trai 27 tuổi vẫn còn tờ dinh. Vì không có bạn gái hay niềm vui thú nào trong đời nên anh ta quyết định ăn, ở, nghỉ ngay tại cơ quan làm việc. Cuộc đời buồn chán là thế nhưng sự đen đủi vẫn quyết không bỏ rơi anh chàng. Vào buổi sáng trước sinh nhật lần thứ 28 của mình, anh nhận một món quà to đùng là quyết định sa thải của công ty. Lý do sa thải vì anh quá u sầu, vẻ mặt u ám của Ji-wei làm đồng nghiệp bị buồn lây, gây sụt giảm năng suất lao động. Choáng vì lý do sa thải cùi bắp mà cha sinh mẹ đẻ lần đầu trong đời mới nghe thấy, anh chàng thu dọn đồ đạc về nhà. Tối đó, anh đến một quán bar để giải tỏa bầu tâm sự thì lại bất ngờ bị cướp. Một nhóm gồm 3 tên cướp bịt mặt xông vào bắt giữ mọi người. Chúng lệnh cho con tin gọi điện nhờ sự trợ giúp từ người thân. Thế méo nào, tất cả đã được chuộc về, riêng chỉ mỗi Ji-wei là không có nơi ký gửi. Mà anh ta cũng không biết phải gọi cho ai để nhờ giúp đỡ vì cha mẹ, người thân đều mất, ngay cả cái lò phòng thân anh cũng không có. Đáng lòng cho cái số phận hẩm hiu của nạn nhân, 3 tên cướp không chỉ không cướp tiền anh, mà còn bỏ thời gian làm hẳn một khóa trị liệu tâm lý cho Ji-wei. Lá rách đùm lá nát, thậm chí bọn chúng còn đề nghị nhường cho Ji-wei số tiền mà chúng vừa mới lấy được. Tình cảm đang mùi mẫn thì cảnh sát ập đến. Thì ra anh trai đã kịp gọi điện báo cảnh sát. Đúng thật những kẻ cô đơn không tin được. Kết cục buồn cho cả 3 tên cướp. Khi đã thoát khỏi bọn cướp, anh chàng vẫn chưa hết vận xui. Thế quái nào lại dẫm vào vỏ chuối, ngã nhập viện. Đến viện, lại một màn xin chữ ký của người giám hộ này kia các thứ. Thân ai nấy lo, anh làm gì có ai thân để mà ký vào. May thay, một cô gái xuất hiện đã giải vây giúp anh. Sau khi điều trị, chàng trai về nhà, anh ta tự chúc mừng sinh nhật mình bằng một chiếc bánh kem tự làm. Chuông cửa vang lên, cô gái đến từ hôm qua đến, anh ta mắc bệnh dị ứng với phụ nữ. Cứ thấy gái đẹp là tìm cách chuồn ngay. Nhưng cô kia đâu có vừa, nàng quyết tâm tìm cách vào nhà cho bằng được. Tự giới thiệu mình là Anger, người của công ty bảo hiểm. Cha mẹ anh trước khi mất đã mua cho anh một gói bảo hiểm củ khoai. Mục đích để duy trì dòng dõi cho dòng họ. Theo đó đến năm 28 tuổi, anh vẫn chưa tìm được cái lò hư hỏng nào. Công ty bảo hiểm sẽ cung cấp cho anh một chiếc nhẫn ma thuật, có khả năng biến bất cứ cái của nợ nào mà anh thích thành bạn gái. Cho đến khi nào anh tìm được cái lò yêu thích, công ty bảo hiểm mới tính tiền anh. Tối hôm đó, Ji-wei đang ở trong phòng tắm thì anh vô tình làm rơi cục xà phòng. Nó ngay lập tức biến thành một cô gái tên là Swapai, người bị ám ảnh bởi sự sạch sẽ. Cái lò nặng cân cố gắng kỳ cọ giúp anh nhưng chàng trai khá ngại ngùng. Anh đẩy cô ra khỏi cửa. Một lúc sau, khi lò dò bước ra ngoài, anh ta bất ngờ vì nhà cửa bóng loáng như gương. Kể ra có cô này cũng thật tiện. Tuy nhiên, tối hôm đó, cô gái chiếm quá nhiều chỗ nằm, khiến Ji-wei ngã lăn ra đất. Chưa hết, vì cô gái mắc bệnh ưa sạch sẽ, nên cô gái đi tò theo sau anh và cố gắng làm sạch mọi thứ anh ta chạm vào. Gặp Anger, Ji-wei phàn nàn rằng anh thích một cô bạn gái gầy hơn. Đơn giản thôi, muốn một cục xà bông mũm mỉm gầy đi, thì chỉ việc sử dụng cô ta thật nhiều là được. Thế là từ hôm đó, anh chàng cứ cách 1 tiếng lại tắm một lần. Swapai cận kề bên anh cứ như hơi thở, kể cả lúc anh đi tâng bóng cùng bạn bè. Cô ấy cũng lao luôn vào phòng tắm nam để kỳ cọ cho Ji-wei, khiến các cầu thủ khác khó chịu, vãi cả cái thằng mang theo bạn gái tắm chung làm anh em éo chịu được. Cả bọn hùa nhau chế giễu cái lò hư hỏng nghìn cân của Ji-wei. Nhưng mà lạ thay, Swapai bước ra và trông hoàn toàn khác trước đây. Cô gái đã ốm đi rất nhiều, khiến Ji-wei ngỡ ngàng thích thú. Lúc này, chàng trai của chúng ta lại lười tắm, kiên quyết không tắm dù người đã bốc mùi kinh khủng. Anh lo sợ một ngày nào đó, Swapai sẽ tan biến như bong bóng xà phòng. Và trong một lần cặp đôi tranh luận dữ dội về cái sự bẩn bựa của Ji-wei, thì Swapai đã tan biến khi rượt đuổi anh dưới mưa. Đau lòng, chàng trai tìm đến Anger. Cô khuyên anh nên chọn đối tượng nào gần gũi với anh nhất. Lần này, anh ta chọn chú cá vàng. Nó biến thành một cô gái Nhật Bản xinh đẹp nhưng không hiểu tiếng Trung Quốc. Vì là cá vàng nên dĩ nhiên cô gái cũng có trí nhớ của cá vàng. Cứ 7 giây là cô gái quên sạch mọi ký ức. Thật phiền khi cô gái vừa mới nói lời yêu, 1 giây sau lại hỏi, mày là đứa nào? Ji-wei quyết định viết tên và mối quan hệ của mình lên cổ tay của cô gái để cô ấy luôn nhớ đến anh. Điều này có vẻ ổn trong vài hôm, thế nhưng vào một buổi sáng, cô gái vô tình rửa tay và chùi sạch những điều anh viết. Người yêu cá vàng bỏ chạy khỏi nhà. Ji-wei tìm mãi mới thấy nàng đang ăn thăm tại một quầy ẩm thực đường phố. Xung quanh muôn vạn người đang bám lấy cô gái xinh đẹp. Anh cố gắng đưa cô trở về nhà, họ đã ngăn anh ta lại.
Nam chính của chúng ta lúc này, điên máu lắm rồi. Anh lao vào choảng nhau với những kẻ quá khích, quyết đưa cho được cái lò cá vàng về nhà cùng mình. Kể từ hôm đó, ngày nào anh cũng quay phim cùng cô gái để cô luôn ghi nhớ sự hiện diện của anh. Giết rồi anh cũng trở nên mệt mỏi, vì cảm thấy mình như mẹ của cô gái hơn là bạn trai của cô ấy. Một đêm, anh vẽ trái tim lên cổ tay cô và biến cô trở lại thành một chú cá vàng. Đến gặp Anger, anh nói rằng mình đã chán những cô gái mềm mại, đáng yêu. Anh đổi gu muốn quen một cô nàng sắc sảo. Lần này, Ji-wei chọn một con dao để làm bạn gái. Cô đúng là những gì anh muốn và hoàn toàn trái ngược với cô gái cá vàng. Ngay sau khi thành người, cô gái dao phay muốn ra ngoài vì trong nhà rất ngột ngạt. Cả ba đi dạo nhưng bị một nhóm côn đồ chặn đường. Dao phay múa vài đường làm cả bầy xanh mặt. Không chỉ bọn côn đồ mà ngay cả Ji-wei cũng sợ cô. Nàng yêu cầu thanh niên cô đơn chở nàng đến một thị trấn, nơi người chủ cũ đang ở. Đó là một người đàn ông vốn làm nghề chế tạo dao, nhưng do ẩm, anh quay sang bán cá. Khi nhìn thấy anh ta sử dụng một con dao khác và khen nó là chiếc tốt nhất mà anh từng có, cô gái dao phay đau lòng. Nàng thú nhận với Ji-wei rằng anh chỉ là người đến sau, nàng sẽ không thể yêu ai nhiều như đã từng yêu người đã chế tạo ra nàng. Nghe đến đây, Ji-wei biến cô trở lại thành con dao và trả lại cho anh chàng bán cá. Đêm đó, anh G thất vọng vì anh thật khó chiều. Ji-wei tâm sự rằng những tổn thương về mặt cảm xúc trong quá khứ biến anh trở thành con người như vậy. Cách đây nhiều năm, một cô gái mà anh nghĩ là bạn gái mình đã tố cáo anh quấy rối cô vì dám chạm vào tay nàng. Dù chuyện xảy ra đã lâu, nhưng đến bây giờ anh vẫn thấy dị ứng khi ở gần bạn gái. Khi về đến nhà, Ji-wei ném các vật ngẫu nhiên xuống đất và tạo ra một số cô gái để kiểm tra xem họ có hợp với mình hay không. Tuy nhiên, cây xương rồng khiến anh ta đau đớn, hạt cà phê quá hăng và con búp bê Nga tạo ra nhiều cô gái hơn anh chàng muốn. Cuối cùng, anh quyết định biến điện thoại thành bạn gái của mình. Đó là thứ hiểu anh nhất, nó biết mọi thứ về anh và là vật thông minh nhất mà anh sử dụng. Ngay sau khi đến với cuộc sống, cô ấy gọi đồ ăn cho anh ấy từ cửa hàng mà anh ấy yêu thích. Chiều hôm đó, họ đến một nhà hàng để ăn trưa. Tình cờ anh gặp lại cô bạn gái đã làm anh tan nát. Cô khoe người bạn trai giàu có của mình. Biết Ji-wei không thích, cô gái điện thoại xâm nhập vào điện thoại của cô gái kia và nhắn tin cho tất cả những người bạn trai hiện tại của cô ấy. Ngay lập tức, họ đồng loạt kéo đến nhà hàng và bí mật bắt cá bằng lưới của cô nàng đã bị các anh người yêu phát hiện. Khi trở về nhà, cô ấy bắt anh ấy ngồi bên cạnh và đặt lên môi anh một nụ hôn. Sau khi chìm vào giấc ngủ, Ji-wei tỉnh lại và phát hiện cuộc sống của anh giờ đã trở thành địa ngục trần gian. Cô gái thông minh lên kế hoạch trả đũa anh vì đã xài xễ cô không thương tiếc. Anh ta lạm dụng cô triệt để, chơi cô cạn tàu giáo má, cạn sạch cả pin, rồi anh mang cô vào nhà vệ sinh hôi thối hàng giờ, và còn làm cô bị bong mặt, mót đít tùy thích. Cô ấy muốn làm cho Ji-wei cảm thấy nỗi đau giống như nỗi đau mà cô ấy và các thiết bị điện tử khác phải đối mặt hàng ngày. Do đó, cô đánh cắp chiếc nhẫn của anh ta và chuyển đổi một chiếc loa, một tạp chí, một robot hút bụi và một hộp sơ cứu thành người. Họ chung tay thực hiện một cuộc phẫu thuật cho Ji-wei và biến anh ấy thành một thiết bị sẽ tuân theo lệnh của điện thoại. Khi tỉnh dậy, anh ấy hầu như không thể cử động. Hộp sơ cứu xác nhận rằng họ đã gắn một thiết bị vào trái tim của Ji-wei, nghĩa là cơ thể anh không còn thuộc về anh nữa. Trong khi đó, Anger đang lo lắng vì khách hàng của mình mãi vẫn chưa tìm được người yêu ưng ý. Cô nhắn tin cho anh và nhận được tin nhắn xác nhận rằng anh rất ưng ý với cô bạn gái điện thoại. Anger thấy lạ vì Ji-wei vốn dĩ không thích đặt bộ lọc động vật lên ảnh của mình. Ở nhà, bạn gái điện thoại muốn Ji-wei làm việc cho cô, tìm kiếm nhiều đồ vật hữu ích và biến thành một đội quân để thống trị thế giới. Anger tiếp cận Ji-wei và biết được sự thật. Khi cả hai định trốn thì cô gái kia phát hiện ra và lệnh cho Ji-wei tấn công Anger. Khi Ji-wei bóp cổ Anger khiến cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đẩy anh ra khỏi lan can. Điều này khiến tim của Ji-wei trở lại bình thường. Hóa ra hôm nay Anger cũng tròn 28 và đang đeo chiếc nhẫn tương tự. Kể từ khi cô ấy đẩy Ji-wei, anh ấy đã biến thành một con người từ một đồ vật như đã xảy ra với điện thoại, xà phòng và con cá vàng. Bây giờ anh ấy không còn chịu sự kiểm soát của điện thoại nữa. Quá tức giận, cái lò điện thoại tạo ra một người đàn ông từ một quả tạ. Để chống lại, Anger tạo ra người đối kháng từ một thanh tạ. Hiệp 1, thanh tạ thắng. Hiệp 2, điện thoại sử dụng thanh đao của Nhật và Anger dùng một thanh kiếm của Trung Quốc. Oánh nhau một lúc, cả hai cùng tan xà banh và biến mất. Lúc này, điện thoại tụt pin và Ji-wei phát hiện ra dây sạc của nó. Anh rút sợi dây và cái lò điện thoại bị vô hiệu hóa ngay lập tức. Cuối phim, Ji-wei và Anger ở trên sân thượng ngắm nhìn thành phố. Họ tháo nhẫn, quyết định không dùng chúng để tìm kiếm tình yêu của đời mình nữa. Thay vào đó, họ lựa chọn sẽ ở bên nhau. Các bạn hãy xem phim và tự cảm nhận về bộ phim này nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà.
Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.